Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 125 của Phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trứng cá là một bệnh ngoài da được biểu hiện với nhiều tổn thương đa dạng như mụn đầu trắng, mụn đầu đen, mụn mủ, nang trứng cá. Bệnh có thể để lại hậu quả như sẹo lồi, sẹo lõm, sẹo rỗ. Bệnh xuất hiện nhiều ở độ tuổi thanh thiếu niên. Một số trường hợp trứng cá sẽ giảm dần, nhưng còn rất nhiều bệnh nhân thì tiến triển dai dẳng hoặc tái phát từng đợt. Bệnh trứng cá nếu không được điều trị kịp thời, phù hợp sẽ có thể để lại sẹo vĩnh viễn, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày về các nguyên nhân gây ra bệnh trứng cá. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong chương trình tuần này, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về các cái nguyên nhân gây ra mụn trứng cá. Trong các cái video clip trước về cái chủ đề da liễu thì chúng tôi đã trình bày với quý vị về cái cấu tạo của làn da, các cái chức năng của làn da. Đó là những cái kiến thức cơ bản để cho quý vị làm cơ sở tìm hiểu về các cái bệnh da liễu nói chung và cái bệnh mụn trứng cá nói riêng. Từ đó giúp cho quý vị có những cái kiến thức để chăm sóc làn da của quý vị nếu chẳng may quý vị mắc vào cái bệnh mụn trứng cá này. Chúng tôi cũng xin trình bày cái quan điểm của phòng khám chúng tôi là phổ biến những cái kiến thức y học thường thức để cho quý vị có những cái kiến thức cơ bản trong cái việc chăm sóc sức khỏe của quý vị. Do đó chúng tôi truyền tải tới quý vị một cách hết sức ngắn gọn và chuyên nghiệp những cái kiến thức y học chính thống, và chúng tôi không chịu ảnh hưởng bởi bất cứ một cái hãng mỹ phẩm nào. Chúng tôi cũng không nhận bất kỳ một cái sự tài trợ của một cái nhãn hàng nào hết. Do đó những cái kiến thức mà chúng tôi hầu quý vị là những cái kiến thức hoàn toàn khách quan và trung thực. Đầu tiên chúng ta nên hiểu khái niệm trứng cá là gì. Thì bệnh trứng cá đó là một cái bệnh ngoài da. Nó gây nên do cái sự tăng tiết cái chất bã và cái tình trạng viêm nhiễm của hệ thống nang lông. Nó biểu hiện ra bên ngoài bằng nhiều những cái tổn thương khác nhau như là cái mụn cám, mụn sẩn, mụn viêm, mụn mủ, mụn bọc hoặc là những cái nang. Và nó khu trú ở những cái vị trí nó tiết chất bã nhiều như là ở vùng mặt, vùng lưng và vùng ngực. Khoảng 80% các cái trường hợp mà bị mụn trứng cá đó thì thường gặp ở cái lứa tuổi thanh thiếu niên, đặc biệt là cái lứa tuổi dậy thì. Cái bệnh mụn trứng cá thì nó không ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng của người bệnh. Tuy nhiên do nó tồn tại một cách rất là dai dẳng và những cái mụn, những cái sẹo đó nó ảnh hưởng tới thẩm mỹ của con người, do đó nó ảnh hưởng tới cái chất lượng cuộc sống của người bệnh. Và đặc biệt nữa là nó ảnh hưởng nặng nề đến cái tâm lý của những cái trẻ vị thành niên. Do các em đang là ở trong cái lứa tuổi vị thành niên, cái tâm lý của các em chưa được ổn định mà các em lại mang một cái căn bệnh ngay ở trên cái khuôn mặt của các em như vậy, thì nó ảnh hưởng không những tới cái thẩm mỹ của các em mà nó còn ảnh hưởng tới tâm lý của các em nữa. Các em rất là tự ti mặc cảm và do đó các em ngại tiếp xúc với lại bên ngoài, làm cho các em mất những cái cơ hội giao tiếp, mất những cái cơ hội ở trong học tập, mất những cái cơ hội giao lưu với bạn bè, mất cái cơ hội tiếp cận với sự nghiệp, thậm chí cả với tình yêu. Bởi vậy cái bệnh mụn trứng cá tuy nó không ảnh hưởng trầm trọng đến sức khỏe của con người, nhưng mà nó lại ảnh hưởng rất là nặng nề đến cái tâm lý của người bệnh, do cái bệnh mụn trứng cá thường xảy ra ở cái lứa tuổi thanh thiếu niên. Đó là những cái nét khái quát chung nhất về bệnh trứng cá và những cái ảnh hưởng của bệnh trứng cá đối với sức khỏe tâm sinh lý của người bệnh. Sau đây chúng ta sẽ trình bày về nguyên nhân gây mụn trứng cá. Như quý vị đã biết là cái mụn trứng cá này nó được hình thành dưới 3 cái yếu tố chính. Đó là sự tăng sinh của chất bã, sừng hóa cái cổ nang lông và cái vai trò của vi khuẩn Robionibacterium acnes. Mời quý vị nhìn màn hình để thấy cái cấu trúc của da. Nó gồm có 3 cái lớp biểu bì, hay còn gọi là lớp thượng bì, lớp trung bì và lớp hạ bì. Trong cái lớp trung bì này nó có rất nhiều những cái tuyến như là những cái tuyến bã, tuyến nang lông. Khi mà những cái tuyến bã này nó bít tắc lại thì nó hình thành nên mụn trứng cá. Thì như quý vị đã biết là cái tuyến bã nó chịu sự cái điều tiết hoạt động của các cái hormone, đặc biệt là các cái hormone sinh dục nam, đó là testosterone. Các cái hormone này đó nó kích thích các cái tuyến bã này tăng các hoạt động lên và nó phát triển về thể tích. Nó tăng cái bài tiết chất bã lên làm nhiều lần. Vì một lý do nào đó cái chất bã này nó không đưa ra ngoài được, do cái bít tắc cái lỗ chân lông này lại thì nó hình thành lên trứng cá. Cái yếu tố thứ hai đó là sừng hóa cái cổ nang lông này. Đây là cái cổ nang lông này quý vị nè.
khi mà cái cổ nang lông này nó bị sừng hóa, nó xơ chai lại và nó làm bít tắc cái lỗ chân lông này lại. Những cái chất bã ở trong tuyến bã nó không được đẩy ra ngoài do sự bít tắc sừng hóa của các cái lỗ chân lông. Những cái chất bã này nó ứ động lại lâu ngày thì nó thành cái nhân trứng cá. Đó là cái yếu tố thứ hai. Cái yếu tố thứ ba là cái sự gia tăng hoạt động của vi khuẩn Robionibacterium acnes. Như quý vị biết, bình thường ở trên da mặt chúng ta cũng có rất là nhiều các cái loại vi trùng, trong đó có cái loại vi trùng Robionibacterium acnes. Nó cư trú một cách vô hại ở trên cái bề mặt da của chúng ta. Nhưng mà khi mà những cái lỗ chân lông này nó bị tổn thương, đặc biệt là khi mà có mụn đó mà chúng ta nặn, chúng ta bóp ra như vậy đó, thì đó là cái cơ hội để cho vi khuẩn nó xâm nhập vào bên trong và nó hình thành lên những cái mụn gọi là mụn bọc, mụn mủ, do sự xâm nhập của vi khuẩn P. acnes này gây nên. Đó là ba cái nguyên nhân chính gây nên cái mụn trứng cá. Tôi xin nhắc lại. Thứ nhất là sự tăng tiết chất bã. Thứ hai là sự bít tắc sừng hóa các cái lỗ chân lông này lại. Và thứ ba là sự góp mặt của vi khuẩn Robionibacterium acnes. Mời quý vị nhìn lên màn hình, chúng tôi sẽ minh họa một số các cái mụn trứng cá. Đây là những cái mụn trứng cá rất là nặng nề ở trên gương mặt của cái người bệnh nhân này. Đây là những cái mụn ở trên bệnh nhân nữ. Đây là những cái mụn ở trên bệnh nhân nam rất là nặng nề. Đây là cái mụn bọc. Và đây là những cái sẹo do cái mụn trứng cá nó để lại. Đây quý vị thấy không? Một cái tổn thương rất là nặng nề như thế này, nó mất đi thẩm mỹ và nó ảnh hưởng rất là nặng nề tới cái tâm lý của trẻ. Đấy, quý vị thấy không? Cái mụn trứng cá nó làm tổn thương toàn bộ cái bề mặt này. Đây là những cái mụn bọc. Đây là cái sẹo do cái mụn trứng cá nó để lại. Nó ảnh hưởng rất là nặng nề tới cái thẩm mỹ, gồm có những cái sẹo rỗ này, rồi sẹo lồi. Đây những cái tổn thương ở trên khuôn mặt của người bệnh. Ngoài ba cái nguyên nhân chính mà tôi vừa trình bày với quý vị thì nó còn một số các yếu tố liên quan đến, nó cũng làm cho cái bệnh trứng cá nó trầm trọng thêm. Đó là lứa tuổi. Thì như quý vị biết là cái lứa tuổi thanh thiếu niên, tức là cái độ tuổi từ 13 đến 18-20 là cái lứa tuổi dậy thì. Các cái tuyến sinh dục của các em nó hoạt động rất là mạnh, do đó nó làm tăng tiết các cái tuyến bã này. Sau khi mà các em trưởng thành thì những cái nội tiết ở trong cơ thể nó cũng bắt đầu ổn định lại, do đó mà cái bệnh trứng cá nó sẽ giảm dần. Nhưng cũng có một số các cái trường hợp nó kéo dài dai dẳng hơn, nó có thể đến 25, 30, thậm chí là 40 tuổi cũng còn có một số người bị mụn trứng cá. Tuy nhiên đó là những cái trường hợp đặc biệt rất là ít gặp, chủ yếu là ở lứa tuổi thanh thiếu niên. Thứ hai nữa là cái giới. Thì như quý vị đã biết, chủ yếu là chúng ta gặp ở nữ nhiều hơn nam. Tuy nhiên nếu mà nam bị bệnh thì cái bệnh ở trên cái cơ thể của người nam nó lại nặng nề hơn là đối với nữ giới. Nó còn có cái yếu tố gia đình thì nó có ảnh hưởng rõ rệt đến cái mụn trứng cá. Theo một cái nghiên cứu của Golden thì cứ 100 bệnh nhân bị mụn trứng cá thì có khoảng 50% là có cái tiền sử gia đình. Có nghĩa là những cái người nào trong gia đình có mụn trứng cá thì tỷ lệ những cái người trong gia đình đó bị mắc trứng cá cũng nhiều hơn 50%. Thứ đến nữa là các cái yếu tố về thời tiết hoặc là chủng tộc. Thì đối với những cái vùng thời tiết nóng ẩm, khí hậu mà nó khô hanh thì nó cũng làm cho cái bệnh mụn trứng cá phát triển thuận lợi hơn. Hoặc là những cái người da trắng, người da vàng thì bị bệnh trứng cá nhiều hơn là ở những cái người da màu. Quý vị thấy là những cái người châu Phi đó, da của họ đen bóng nhưng mà hầu như là rất là mịn màng, không hề có mụn trứng cá bao giờ. Rất là ít khi xảy ra mụn trứng cá ở những cái người da màu. Cái yếu tố nghề nghiệp, khi mà chúng ta tiếp xúc với dầu mỡ, với ánh nắng mặt trời nhiều hoặc là với những cái hóa chất cũng là một cái môi trường thuận lợi cho cái mụn trứng cá nó phát triển. Người ta còn thấy rằng một số các cái loại thức ăn nó cũng có thể làm tăng mụn trứng cá, như là những cái loại thức ăn có nhiều năng lượng như đường, sô-cô-la, bơ hoặc là cà phê chẳng hạn. Thì đó cũng là một trong những cái nhân tố làm cho mụn trứng cá nó có cơ hội phát triển nhiều hơn. Một số những cái bệnh liên quan đến những cái bệnh nội tiết như là bệnh Cushing, bệnh cường giáp, hoặc là đối với những cái người phụ nữ mà bị bệnh đa năng buồng trứng thì người ta cũng ghi nhận rằng ở những cái nhóm đối tượng này mụn trứng cá nó phát triển nhiều hơn. Một số những cái nguyên nhân tại chỗ như là chúng ta làm việc trong một cái môi trường không có được vệ sinh. Ngoài ra người ta còn nhận thấy rằng ngay cả khi mà chúng ta lạm dụng một số mỹ phẩm, nó cũng ảnh hưởng đến cái làn da của chúng ta và nó kích thích những cái tuyến bã này nó tăng tiết lên
do đó nó cũng làm tăng sinh cái mụn trứng cá. Thì đó là những cái nguyên nhân và những cái yếu tố thuận lợi làm cho bệnh trứng cá phát triển. Trong chương trình kỳ sau, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về các cái loại mụn trứng cá và các cái triệu chứng lâm sàng của từng cái loại mụn trứng cá một. Mong quý vị đón xem. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân gây nên mụn trứng cá. Trong chương trình tuần sau, chúng tôi sẽ trình bày về triệu chứng lâm sàng của các loại mụn trứng cá thường gặp. Xin quý vị cùng đón xem. Cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.